Xin chào tất cả mọi người, chúng mình là Table Game. Thì hôm nay sẽ là một video tổng kết và chúng mình sẽ muốn quay video đấy cùng với chủ kênh anh Kiên. Sau khi vào phần review thì em không, tức là chúng ta có cho những game mà như kiểu chán như vậy Không, bởi vì là đây là những game mà chúng ta đã làm hay là chúng ta đã trải nghiệm trong năm okay. trong năm 2023 và chàng là được nhận vào ngày 31 tháng 12 năm 2023 nên chúng ta không trải nghiệm được cái gì cả. Vậy thì đây là nội dung mà chúng mình đã trải nghiệm những board game gì trong năm 2023. Mình sẽ chia làm hai phần đi, bởi vì là trong một video mà review hết những game này chắc phải mất đến 2 tiếng. Game Blankers em nghĩ là game tập. Vậy chúng ta sẽ đến với số đầu tiên đi. Như bạn thấy thì ba nhà phát hành chúng ta có 3 cách thiết kế game khác nhau. Ví dụ là game của ngũ hành game thì cách thiết kế game sẽ thiên về hướng văn hóa dân gian và lịch sử, nó có màu sắc lịch sử Như mọi người thể thấy và trên cái Facebook của tác giả Mẫn thì cũng có share là cái game này trên công chúng, đúng không, là vẽ theo cái họa tiết của thời Lê đúng không? Ừ. Và cái bìa của cái tựa game này thì giống như một cái bìa sách mà bạn ấy từng đọc nên là phóng tác theo. Thì những cái họa tiết ở trong cái bộ game này nó là phong cách của thời Lê và đây là những cái bộ biệt phục đã được vẽ theo hướng hoạt họa. Thì tựa game này chúng ta nhìn về mặt hình ảnh, em đánh giá như thế nào? chủ đạo là vàng xanh, Ừ. những màu sắc nó rất là tết. Ngoài ra thì nét vẽ em thấy là nét vẽ đơn giản nhưng lại thể hiện được cảm xúc của nhân vật. Ok nhỉ. Cái này anh cũng chưa nghĩ ra. Tức là họ cũng sẽ không, họ sẽ dùng với thứ như là lông mày hay là biểu cảm trên má, trên môi để thể hiện được cảm xúc nhân vật. Ok. Rồi, và thì chúng ta có thể thấy là ngoài những cái màu đấy ra thì các bạn thấy nó tối, nhìn bộ nào cái lá nào thấy tối thì nó cũng thể hiện một phần của game, đấy là tìm phản gián nó là những cái công việc nó theo kiểu không được minh bạch. Tức là nói chung là game này một game kiểu dot đúng không? Nó cũng có khá là đắt đấy, và nó là cái thời kỳ tối tăm của lịch sử rồi đấy. Thì đấy là những gì mà anh đang cảm nhận. Và cái tựa game này thì với giá khoảng 150.000 đổ lại đi đúng không? 129 Đúng không? 129. Chúng ta thấy là mặc dù là nó cũng không nhiều nhưng mà để trải nghiệm thì nó đáng để chúng ta trải nghiệm qua. Và nếu cảm thấy ok thì chúng ta có thể mua thêm bộ token màu nhựa. Nói chung là em thấy game này dễ dạy các cháu trong nhà mình chơi được. Thường thường thì những game này sẽ được đánh top là từ 11 đến 16 tuổi trở lên, nhưng mà cách chơi đơn giản như này thì mình cũng giới thiệu có chơi. Tại vì bình thường chúng ta chơi nhiều chúng ta hiểu được luật chơi, còn những người 16 tuổi mình chơi 1-2 ván mình sẽ hiểu hóa ra chơi là như thế, đó là cách chơi như thế mình sẽ phải tìm được cái cách chiến thắng. Nên nghĩ là game này không khó để dạy trẻ con, ngoài ra là rất là nhỏ gọn để đem theo bên người, nhưng vỏ hộp thì hơi bẹp. Thì bây giờ nói qua một chút về cái tựa game này nó xứng đáng để chơi hay không. Thì đây là một cái tựa game nó thiên về cái vấn đề loại suy. Thì khi mà bạn chơi được game này hoặc là bạn dạy các cái người em, người con cháu của mình chơi ấy, thì nó sẽ học được một cái tư duy đơn giản, để cho là người ta có cái gì thì mình sẽ có cái đấy đúng không? Em thấy thì trong toán học thì cái phương pháp này coi là tư duy logic. Đúng. Nó là một cái tư duy logic cơ bản thôi, nhưng mà nhiều bạn chỉ vì là các bạn lòng như mình ấy nên các bạn ấy không thể tư duy được trong toán học. Cái tựa game này nếu mà chơi nó sẽ là phương pháp khác để mà đúng không? Nó sẽ là cái tư duy để mình loại suy. Bản chất là cái tư duy đấy mình có thể dùng ở mọi nơi. Thế thôi, em nghĩ là cũng không có gì để nói, phải mình phán rồi, phán chơi rất đơn giản, chúng ta chỉ nên chỉ nó đơn giản thôi. Ok, thì như vậy đánh giá là nên mua hay không? Thế chứ. Rồi tiếp theo là gì ạ? Tiếp theo chúng ta sẽ đến với tựa game Thế thì chúng ta sẽ nói luôn về thiên mệnh. Thiên Mệnh à? Ok, thì Thiên Mệnh cũng là của cái họa sĩ đấy, được chưa? Người anh họa vẫn là Hà. Cái game này thì chúng ta sẽ có là 12 cái sứ quân, bởi vì nó dựa vào cái loại 12 sứ quân. Thì đầu tiên phải nói là cái đóng hộp chắc chắn. Thực ra thì cái này mình mở nhiều rồi ấy, thì cái hộp này là cái hộp dễ mở nhất của những cái game gần đây mà mình lấy về. Những hộp kia nó hơi chắc một tí. Thì nói về cái tựa game này, mặc dù nó chỉ dựa trên các cái sứ quân ở trong cái loại 12 sứ quân thôi, những cái tên này đều là xuất phát từ các sứ quân hết. Tuy nhiên thì cái cách chơi của nó thật thì mình cũng không rõ là cái cách chơi và những cái chức năng của cái lá bài trong này nó có liên quan gì đến cái kiểu cái lịch sử cái lịch sử cũng như là cái kiểu hoạt động của cái sứ quân đấy không. Nhưng mà nó có phân ra được là màu gì thì sẽ hoạt động như thế nào, nó sẽ có sự tương đồng đấy, gần như có sự tương đồng. Chẳng hạn như màu xanh thì sẽ có kiểu chơi của màu xanh riêng, màu vàng cũng vậy. Cái thứ hai đấy là những cái hình ảnh ở trong này phải nói là trình bày rất là đẹp.
trình bày rất là đẹp, nó cân bằng giữa sáng và tối, màu sắc thì cũng ôn hòa và nhìn vào rất là nổi bật, nhìn vào rất là nổi bật luôn. Cái kiểu mà thông tin đằng sau ấy, thông tin đằng sau này nó giống như là ba của các xưa chơi chia hai lá, chọn một trong 10 lá còn lại là máu ấy, thì cái này cũng kiểu như thế. Nó là một cái thiết kế khá là tối ưu trong việc sử dụng. Các bạn sẽ để như thế này là dễ dùng cực kỳ luôn, nó sẽ đi vào đây như này, dễ cực kỳ luôn. Những cái hình ảnh trong này miêu tả được đặc thù nhân vật trong lịch sử. Và nói chung thì cái game này là một cái game làm ra cái cách chơi này, từ cách chơi này đến nổ mạnh để nghiên cứu rất là kỹ. Nét vẽ thì tuy đơn giản nhưng mà mình nghĩ rằng nó sẽ tạo được một game mà khiến cho một game có một cái màu sắc đặc biệt hơn so với những game mà được tác giả chú ý vào đồ họa 3D. Nói về cái cách chơi của game này thì nó dựa trên 4 cái yếu tố trong quân sự, đúng không? Quân sự, danh vọng, nội chính và bình lưu. Nếu mà các bạn chơi và các bạn nhập tâm nhé, như mình chơi mà mình đã gọi là nhắm mắt lại và tưởng tượng thì giống như là mình đang điều hành một sứ quân thật, và mình phải xem xét đối nội đối ngoại, xây dựng đế chế như thế nào. Nói thế nó hơi quá nhưng mà nếu các bạn cảm nhận đủ nó sẽ là như vậy. Và như thế thì cái tựa game này nó là một tựa game đơn giản hóa một chút về những cái tư duy đấy, và nó sẽ đem đến cho mình những cái phút giây khá là tư duy đấy. Bởi vì là khi bọn em từng chơi thử rồi, có một cái video chơi thử mà nó gồm có là 4 người chơi và bọn em chơi mất 1 tiếng. Trong đấy có những cái kiểu là lừa nhau ấy, giả vờ bắt tay với nhau nhưng mà lại cuối cùng đâm sau lưng nhau. Cái này các bạn chỉ cần trải nghiệm qua các bạn sẽ thấy là nó đáng để bạn chơi thử. Thì mình thấy rằng là game này là một game khá đáng tiền vì là packaging đẹp, hộp game thiết kế cũng rất là đẹp, lá bài chỉn chu. Mỗi tội là lá bài hơi bóng lên, bình thường là các lá bài sẽ là nhám. Cái đó một chút gì đó thì đem một cái sự nói nào nhỉ, kiểu về giống như là thời xưa ấy. Nhưng tưởng tượng là một cái kiểu như của ngũ sứ đúng không? Nó sẽ hơi nóng một chút. 300.000 thì đáng tiền đấy. Bây giờ 300.000 nó cũng không phải là một số quá to, và hầu hết những người Việt Nam đều làm ở mức 300.000. Và mình thấy là cái giá trị mang lại của game này sẽ nhiều hơn so với những bạn gần chiến thuật, tự biết với ra là trình bày đẹp. Và nếu bạn muốn mang đến những cái sự kiện nào nó hơi hướng dân gian dân tộc, Tết, Trung thu các kiểu thì ngũ hành game là một lựa chọn không thể bỏ qua. Đấy là về đánh giá của chúng mình. Ok, chúng ta sẽ đến với tựa game thứ 3. Và tựa game này ăn ý thì như những năm trước chúng mình làm về ăn ý, về mở hộp này, hướng dẫn chơi các thứ, thì chúng mình cảm thấy rằng là sao game nó vô tri ấy nhỉ? Thực sự rất là vô tri. Thực sự vô tri ấy, nhưng mà sau khi mà nhìn thấy những khách hàng mình chơi thì mình mới cảm thấy mình là người vô tri. Tại vì là mình không biết tận hưởng bộ game đấy. Tại vì mình cô độc. Người ta chơi với nhau là 6 người, người ta chơi rất là vui, hiểu nhau xong rồi họ biết nhau cái thứ đó. Chúng tôi chỉ có hiện tại là 4-5 người, có thể là 6 người part time, đúng không? Đấy, nên là cái việc mà mình chơi trận ăn ý từ 5 người trở lên để tận hưởng nó rất là khó. Nói chung là em thấy bộ game này nó đúng là kiểu làm, nói nào nhỉ, chơi cũng nói đủ KPI thì nó hơi quá, nhưng mà đây là một game kiểu game party, và mình thấy rằng là board game Việt Nam thì cũng không thể nào thiếu game party được. Tại vì game party là một trong những game khiến cho những người mà chưa từng biết board game bao giờ phải gần gũi board game hơn. Đúng rồi. Tại vì là các bạn chơi board game, mọi người sẽ có một cái quan niệm là để vui là chính. Nếu như mà các bạn chơi board game mà để lấy người ta cảm tưởng là với đối với bạn trẻ nhé, là chơi board game để nâng cao khả năng thương thuyết, để nâng cao này kia, họ chán không chơi, tôi chán nhu cầu mấy cái đấy, đúng không? Nhưng mà đối với phụ huynh thì có. Đúng. Nhưng mà cái này thì nó sẽ gần gũi giới trẻ hơn, tại vì là màu sắc này, hay là những cái sticker, cái hình ảnh đó ấy, thì rất là trendy mà lại mang hơi hướng retro của những năm 90 ấy. Với anh đang định khen là màu sắc nó đẹp ấy, gần gũi, cũ, đúng không? Khá là cảm tưởng mình cái hoài niệm. Nó trông hình ảnh này trông giống với mấy cái quyển báo cười ấy nhỉ. Đấy nhá, nhưng mà game này nó khá là buồn cười nhá. Đây, những cái tờ như thế này, những cái tờ mặt trước nhỉ. Mặt trước thì trông nó sẽ kiểu những năm 90 cái thứ, nhưng mà mặt sau thì là những cái sticker kiểu đồ vật trong nhà bình thường thôi. Đấy, kiểu nó là những cái sự kết hợp, cho nên nó có thể nói là nó là sự kết hợp của quá khứ và hiện tại. Đúng rồi, anh thấy cái kiểu vẽ này thì nó giống kiểu quá khứ, nhưng mà lại có những hình ảnh của hiện tại. Đấy, và nó mang lại một cái gì đấy khá là gần gũi. Thứ nhất, em nhìn cái chân đỏ đỏ này thì không thể nào nó ở hiện tại được, nó chắc chắn sẽ ở quá khứ. Còn cái bông sen này thì
thì mình càng nhìn mình càng thấy giống với cái bức tường ở chỗ nhà văn hóa ấy. Và thông tin ở nhà văn hóa ấy. Đấy. Thì vừa rồi đấy là các cái hình ảnh của tựa game này, là một cái hình ảnh nó khá là bắt đúng không? Lúc đầu là mình đã đánh giá khá thấp cái tựa game này. Nói thật, khi mà mình cầm của anh ấy lên mà cái game này ai chơi thật luôn đấy, bởi vì là vốn dĩ mình là một người độc hành nên là mình không chơi được những game party. Bản chất là mình không ai để chơi cùng chứ không phải là mình không chơi, và mình cũng không đủ với độ nhây. Gần đây bắt đầu mình nhây thôi, chứ còn trước đây chưa bao giờ nhây cả, chưa bao giờ trêu ai. Cái văn u này, bây giờ chúng ta sẽ nói về cách chơi. Cách chơi của tựa game này thì nó thiên về văn hóa, nó không phụ thuộc vào cái luật chơi nữa. Luật chơi nó chỉ đơn giản là viết vào đây câu trả lời hết. Người ta chả quan tâm đến cái việc là có để con sao như vậy hay không nhé. Người ta chỉ quan tâm là tao sẽ được viết ra những thứ mà mày có thể ngờ đến. Thế thôi. Và đấy là một thứ mà party game đem lại cho mọi người. Cái sự bất ngờ Đúng rồi. Thực ra cái game này nó cần một chút gì nữa để bùng nổ hơn. Nó cần một thứ gì đấy để bùng nổ hơn. Chúng ta nói xong về phần cách chơi rồi, bây giờ sẽ là giá cả. Thì cái tựa game này nó có giá là 169.000. Tức là bạn bỏ ra một cái khoản tiền như vậy và bạn nhận được một cái party game như thế này. Các bạn có thể chơi những cái dịp bầu đẹp nữa. Chúng ta có thể chơi những cái dịp team building. Chúng ta game này chơi cũng khá là nhanh. Đúng rồi. Thì các bạn có thể chơi game này vào kiểu giờ chơi break time. Đánh giá tựa game này là sao, em thấy nào? Không thấy thì trong này đây là cái game duy nhất party board game nên là chúng ta sẽ có thể thêm được một điểm cộng. Nhưng về điểm trừ thì board game này nó không phù hợp với nhiều người, đặc biệt là những người mới chơi cùng nhau và những người không thích đùa. Giống như anh. Kiểu động chạm đến cảm xúc của người ta không thích. Đó. Mình đánh giá một game này tầm 7 điểm. Đấy là quan điểm của em, 7 điểm nên mua cho party. Thì anh cũng chỉ suggest cái game này khi các bạn muốn chơi party và các bạn muốn đổ game Việt, cũng như là không muốn chơi những cái kiểu drinking game nó quá là nhàm chán, những cái game meme, những game meme các kiểu. Mấy cái đấy đối với mình các bạn có thể gọi là board game, nhưng mình thì không. Thành kiến Rất là hiếm, bởi vì nó không mang lại cái giá trị gì. Tức là khi mà bạn giới thiệu game với phụ huynh thì phụ huynh phải cho cái cảm giác này. Đúng rồi. Cái game này mình giới thiệu cũng có nghe, nhưng mà những game khác kiểu đấy, drinking game đánh giá board game mình với một cái nhìn khác luôn. những cái game đấy thì lại là những cái game được bán rất là nhiều. Bởi vì là giới trẻ là một người mà rất dễ dùng tiền ra để mua những cái đấy. Tiếp theo ở đây chúng ta sẽ nói đến là xuất sắc từ chơi từ 2 đến 4 người. Và cái tựa game này nó là một tựa game nhìn phát là cái Tết, âm hưởng của Tết luôn, các hoa văn ở đây đều là Tết hết. Và xuất sắc thì các bạn, thực ra thì tôi lúc đầu tôi nhìn tôi tưởng là từ sắc, trông nó lễ hội chứ, rất là lễ hội đúng không? Rồi bên trong thì nó sẽ là các 4 màu cơ bản của Tết thôi. Thì cái game này mọi người có thể xem cái hướng dẫn chơi của mình ở trên kênh và nó sẽ mang lại một cái trải nghiệm. Nói thật là những người chơi board game chỉ cần hướng dẫn họ tầm 5 phút là họ có thể chơi cái này rồi, và họ chơi khá là nghiện. Rồi thì phải nói đến là cái nội dung của xuất sắc, nó rất là thực mình, và cái cách chơi của nó thì nó cũng thiên nhiều về việc là xây dựng dây và bộ là những thứ mà tồn tại từ xưa đến nay trong các trò chơi truyền thống của chúng ta. Em thấy game này cũng khá hợp cho trẻ con. Đúng, tuy nhiên thì theo anh thấy nó sẽ không mang lại được nhiều cái giá trị về giáo dục. Bản chất là xây dây và bộ và tìm cách thắng người ta, thì nó sẽ là cách để mình vượt qua khó khăn thôi, và tư duy cho nó tốt hơn. Là đứng trước một cái quan điểm về giáo dục thì nó sẽ không phải là game giáo dục, Đúng rồi. được chưa? Nhưng mà em thấy rằng là nếu như mà game nào mà có thể dễ và giới thiệu cho trẻ con chơi thì game đấy cũng có điểm cộng. Thì em chấm cái game này là bao nhiêu điểm nhỉ? Ok thì chấm điểm nhỉ. Đây thì nó là một cái game nó cũng gọi là vô thưởng vô phạt thôi. Và nếu mà bảo là nó mang lại một cái giá trị gì thì hiện tại anh chưa nghĩ ra. Trước mắt thì nó sẽ là hiệu chơi, Đúng rồi, cái phổ biến này, rồi thì bỏ túi nhìn là nhỏ gọn, và hợp chơi Tết không chơi Tết. với những người thích board game và không thích chơi tú. Một này 7 điểm. Ok, sau chúng ta sẽ đến với tựa game làm gì? 250.000 là một cái giá phải trả. Và nên nhớ là đây là một cái hãng, cái gọi là Đây là một hãng không chuyên về board game. đúng rồi. Nói chung thì chúng mình nói lại cũng phải nhấn mạnh rằng là Ramsey là một hãng không chuyên về board game. Những người sáng tạo ra hộp bom Ramsey này thì đều là những người làm trong ngành giáo dục, đặc biệt là dạy tiếng Anh. Đó. Thì board game này sẽ là board game về học tiếng Anh. Thế nhưng mà Ramsey thì lại được một số nhà chuyên môn về board game đánh giá, cho nên cái packaging của họ làm rất đẹp. Ví dụ như là packaging đơn giản, màu sắc thì hài hòa, xanh đỏ, đen, vàng. Đó.
hài hòa thực tế, và những cái thông tin ở xung quanh hộp này nó rất là đầy, tên rồi thì câu giới thiệu hoặc là câu chuyện, thông tin một bài, thông tin liên hệ, đó nó rất là đầy đủ. Và cái mở hộp thì nó cũng không quá khó khăn. Thế chúng ta sẽ nói về cái quyển luật này đi. Luật này 300 điều luật của Ramsey, nhưng thực ra chả 300 đâu, chắc là mấy chục điều luật thôi. Để làm cái tên thôi. Đó. Nhưng mà cái kiểu đóng quyển luật này nó khá là chắc chắn nhá. Cái gáy của nó được Cái gáy nó chắc chắn. gắn rất là chắc chắn. Nó khác với việc là chỉ bấm kim thôi. Cái này xé thì nó chỉ có xé từng tờ thôi chứ không làm cho bung cả quyển. Tức là đây là một thứ mà mọi người rất chú trọng làm đến cái này. Cái gáy sách trông nó đã uy tín. Đó. Tiếp theo, đấy là các thẻ bài. Thẻ bài này thì size của nó hơi kỳ lạ. To hơn với Uno một chút. Không, phải nói là to hơn Uno ở chiều ngang. Đấy, nhưng mà lại bé hơn chiều dọc. bé hơn ở chiều dọc. Và như thế thì các bạn biết là nó sai gì so với sát với thứ rồi. Nó sẽ bé hơn size sát, và mình cảm thấy rằng là những bộ bài ấy, thực ra thì đối với một số người thì cái size này nó không quá ảnh hưởng, nó sẽ với bạn chơi của người nó không quá to, nhưng mà đối với dân board game của chúng mình thì chúng mình cảm thấy rằng là nếu như board game mà các bạn không làm cái size tiêu chuẩn thì các bạn sẽ khó có được một cái bảo vệ bài, hay gọi là sling thực tế. Thì nó sẽ không thể bảo vệ được bài. Và nếu không bảo vệ được bài, chúng ta có nâng board game hoặc chúng ta có làm theo giáo dục nâng niu board game đến đâu thì bộ game sẽ học được. Nhưng mà có một thứ ở đây đấy là anh nghĩ là cái size này nó bé bởi vì là người chơi là target vào các bạn cấp 2. Thì tay của họ không đủ to, đấy, cũng không đủ to thì như vậy là hợp lý rồi. Ok. Rồi, bây giờ phải nói qua về màu sắc như trình bày đã. Đầu tiên là cái hộp này đã bỏ qua. Như anh nói trước đây thì nó giống như một cái bìa quyển sách. Linh vật phong phú này đại diện trí thức. Và nó giống như con Duolingo sẽ mang lại chúng ta một cái trí nhớ về cái rất là tốt. Duolingo. Okay. Rồi quay lại về những cái phần này thì cái game này nó có nói về tiếng Anh đúng không? Và nó thiên về giáo dục, 100% là giáo dục. Nó sẽ cho các bạn phản xạ sử tiếng Anh. Tại sao như thế? Tại vì là khi mà các bạn học từ trên này, các bạn sẽ nhìn thấy là bên cạnh nó sẽ có cái hình minh họa luôn để các bạn dễ nhận biết được là nó là nghĩa ngữ như gì. Thì mình cảm thấy đây là một cái điểm khá là cải tiến. Đúng rồi. Và khi mà các bạn sử dụng học tiếng Anh ấy, mà nó đi cùng với hình ảnh thì trí nhớ của bạn nó tuyệt vời rất là nhiều. Nó sẽ tốt hơn nữa. Đúng không? Con người sẽ nhớ hình ảnh dễ hơn. Thêm cả cái từ đi cùng nữa thì nó như kiểu là dạng phụ đề. Thực sự thì cái tựa game này nó không phải là một tựa game ai cũng có thể chơi, nhưng mà anh thấy cái tựa game này ai cũng nên chơi. Như chúng mình thì chúng mình cảm thấy rằng là trình độ sử dụng tiếng Anh của mình đã khá là tốt rồi, thế nhưng mà khi mà chơi bộ game này thì vẫn không tự tin để chơi với cả cái học sinh cấp 2. Mình thấy rằng là hiện tại đang rất phổ biến cái cách là thay đổi phương thức giáo dục hoặc là thay đổi phương thức bài giảng. Thì mình nghĩ là Ramsey là một phương tiện rất hữu ích cho những giáo viên tiếng Anh muốn thay đổi những cái phương pháp giảng bài cho học sinh của mình ở trong giờ học, hoặc là thay đổi những cách làm việc nhóm của các bạn ở trong lớp mình. Đấy, đó. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về cái này, token bằng gỗ. Phải nói nhấn mạnh vấn đề bằng gỗ bởi vì là hình như mình chưa có bộ game nào token bằng gỗ. Đang nói những bộ game này thì nó hầu hết là nhựa, hầu hết là nhựa hoặc là giấy. Còn đây là gỗ và nó khá là đơn sơ, trông rất là đơn giản thôi. Chỉ đơn giản là anh Ken cũng nói với em là anh ấy muốn làm một game trông eco một chút, nhưng mà game này thì cũng chưa hẳn là eco lắm, tại vì là nó sẽ có những cái kiểu cán ni lông đó. Đấy, như kiểu là những cái này phải cán ni lông để cho nó bền này. nhưng mà thật ra thế là cũng eco rồi, nó là giấy là eco lắm rồi. Nó cố gắng rồi đúng không? Và nếu mà mình theo kiểu không làm thành những cái bóng bóng như này thì cái tựa game này chắc chơi được tầm 10 ngày. Bởi vì để ngoài, đúng rồi, để ngoài ánh sáng, riêng ánh sáng nó vào là cũng đã mất rất nhiều thứ rồi. Thì cái tựa game này như em nói nó phù hợp với các giáo viên, đúng không? Giáo viên học sinh. Đúng rồi, giáo viên học sinh. Và độ tuổi chơi là từ 10. Và những phụ huynh nào mà gọi là tân tiến và quan tâm đến cái vấn đề chơi học phải chơi, đúng không? Sẽ làm những người nên mua những bộ này. Ngoài ra thì đây cũng là một cách để các bạn phải kiểm tra kiến thức của học sinh, kiến thức của con mình khi dùng tiếng Anh xem nó có đủ cái bản lĩnh phản xạ để dùng không. Bởi vì là cái việc mà sử dụng tiếng Anh nó là một sự tùy cơ ứng biến rất là nhiều, không phải là cứ theo sách giáo khoa mới làm được. Và bây giờ chúng ta cần một thứ đấy là trong tình cảnh nào chúng ta cũng có thể làm được. Ok, bây giờ đến phần chấm điểm nhỉ. Nên nhớ nhé, đây là không phải do một nhà phát hành chuyên nghiệp làm ra, nên chúng ta sẽ không nên cắt hẹp quá. Anh nhấn mạnh vấn đề đấy là vì bên cạnh Ramsey thì nó có cô.
Nên là mình sẽ chấm nhẹ cho Ramsey xuống 8 điểm. Mong rằng là những hộp game sau Ramsey có thể thiết kế một cách đẹp hơn, cứng cáp hơn, để game có thể đồng hành với chúng mình được lâu hơn nhé. Tính bền cũng là một cái ưu điểm của sản phẩm. Cuối cùng chúng ta sẽ đến với Oppo. Mình lại rằng một cái sản phẩm được đánh giá cực cao trong năm nay. Đến khá nhiều người cũng nói đến tựa game này. Và Oppo thì các bạn nếu chưa biết, nó là một trung tâm giáo dục khai phá tiềm năng. Có nhiều cơ sở trên toàn quốc rồi, cũng phải tầm 4-5 cơ sở. Đấy. Và họ cùng với Ludo làm ra tựa game này. Nói chung là khác với một đơn vị khởi nghiệp như là Ramsey thì Ludos với Oppo đã là một cái trụ sở có nền móng rồi và một game khó bỏ. Chắc là kiểu cải tiến từ sâu sắc ra. Cái game này đã bảo rồi mà, chúng ta cầm cái game này theo cái hướng trên xuống như thế này và đi 15 cây nó không rơi, không phải lo. Rồi, ok. Có thể nhìn vào cái hộp đấy nhỉ? Hộp này mọi người nhìn rồi đúng không? Rồi em thấy thì thiết kế thì đáng yêu và những cái tiểu tiết ấy, xung quanh ấy, đều là tiền, là vàng này. Nhìn phát là biết là một game về tài chính rồi đúng không? Đó, nhìn phát là biết là liên quan đến tiền rồi. Oppo màu vàng. À đấy. Đúng rồi, Oppo màu vàng. Anh cảm thấy là cái chuông vàng là như thế nào? Nó sẽ mang đến một cái giá trị nào đấy, có thể là khẳng định Oppo là một thương hiệu vàng. Đúng không? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với lại thành phần bên trong đúng không? Thành phần bên trong chúng ta sẽ có là các là sự kiện và những lá bài màu sắc, rất là nhiều màu sắc. Sự kiện, cái game này nói chung là một cái game mà nó có khá nhiều, nó có rất nhiều, không phải nói là tất cả sự kiện đều liên quan đến những dấu mốc trong cuộc đời của một người. Ví dụ như là các bạn bảo hiểm, đó là khi các bạn mua bảo hiểm, nhiều người ta cảm thấy bảo hiểm không quan trọng lắm, nhiều người lại cảm thấy rất thích bảo hiểm, rất biết ơn bảo hiểm đó. Hay là xây dựng nhà nghỉ, Em bé đây đây là, hay là em bé, một lá bài khác đối với chúng mình thì cảm thấy nó khá đặc biệt, tại vì là các bạn chỉ cần phải dùng 5 đồng để có được một lá em bé, nhưng có cái giá ở đây là ở cuối trò chơi mỗi lá động bạn trừ 5 điểm thay vì trừ 3, thì nhiều người chơi sẽ cảm thấy rằng lá này bóp thế, nhưng mà bỏ ra 5 đồng nhưng bạn có được 12 cái điểm trong cuộc đời mình, thì mình nghĩ rằng là đây là một cái sự đầu tư xứng đáng về mặt về tinh thần đấy. thì anh bỗng nhiên anh nghĩ một cái, đấy là đối với bố mẹ thì con cái là tài sản lớn nhất, cũng là món nợ lớn nhất, đúng không? Thật sự mà nói thì ở chơi Oppo nó mang lại một cái trải nghiệm cho mình là khi mà mình chơi và mình cảm thì mình sẽ thấy được là mỗi lá sự kiện này nó đều mang lại những cái ý nghĩa khác nhau, và nó đưa hẳn vào trong cuộc đời của mình, và nó được số hóa ở đây theo những con số. Đấy. Trong một trận Oppo thì các bạn có rất nhiều cách thắng, và mỗi cách thắng thì các bạn đều có một ý nghĩa khác nhau. Cái tựa game này là một tựa game quản lý tài chính, và tại sao nó là tựa game quản lý tài chính thì em có biết không? Thực ra thì em không biết là tại sao là quản lý tài chính, nhưng mà em thấy có sự thật bây giờ như thế này, tức là cái việc quản lý tài chính này hay quản lý tiền bạc, quản lý tài sản đã là một cái vấn đề khá nhức nhối trong cộng đồng của mình. Không phải là cộng đồng mà là xã hội, đúng rồi, một cái vấn đề nhức nhối xã hội ấy. Tại vì là những cái cách quản lý tài chính nó không được khoa học của giới trẻ hiện nay, không chỉ Việt Nam mà còn những nước như là Hàn Quốc, Mỹ các thứ nữa, họ đều cảm thấy rất quan trọng về quản lý tài chính như thế này. Nhưng mà mấy game quản lý tài chính của Việt Nam gần đây thì lại khá là bết bát. Ví dụ như là đường đua tài chính nên là bây giờ hiện tại thì rất nhiều phụ huynh là đã dạy cho con những cái bài học về quản lý tài chính. Ví dụ như là có nhiều phụ huynh thì đưa con tiền đi chợ này để con có thể quản lý chi tiêu việc đi chợ, rồi thì cho con cầm tiền tiết kiệm Tết này, cầm tiền lì xì Tết này, để cho con học cách quản lý tài chính. Đấy, thế nhưng mà mình cảm thấy rằng là không cần đến tiền, trẻ con thông qua trò chơi, thông qua cách ngồi chơi với bố mẹ, thông qua cách gia đình quây quần với nhau để ngồi chơi với nhau, các bạn cũng có thể hiểu được cách quản lý tài chính, và bố mẹ cũng có thể đưa được những bài học từ cuộc sống dạy cho các bạn biết rằng là đây con có hiểu là tại sao nó này như thế không, nó này như thế kia không. Đó, rất là nhân văn. Tức là khi mà một cái game này kết thúc, chúng ta có thể review lại tại sao mà người này lại chiến thắng. Tại sao những cái thành tựu này con mình chơi như thế này và nó lại không thắng được, trong khi những người này chỉ cần chơi những thành tựu đơn giản lại thắng được mà nhanh hơn mình. Bởi cái game Oppo này nói đến cách đánh của nó thì nó gần giống Uno, nó rất là dễ, thì đấy là một cách tiếp cận rất là khoa học. Bởi vì là Uno là một cái rất là nổi tiếng rồi và hầu như ai cũng chơi. Anh có thấy không, hình như là Ludos làm các game đều chỉ xoay quanh những game mũi nhọn đi, như kiểu là Oppo thì theo Uno, mà mã số hành quyết hay là cái game gần mới ra đây là thích khách ấy.
sắp tới đúng không? Sắp ra đúng Không không? biết là tham gia không nhưng mà có đa nghiên cứu. Đây là thích khách ấy, thì cũng là chơi theo hướng ẩn vai giống như ma sói. Đó, game này sẽ giống Uno, thì cứ Uno ma sói, xong cái xuất sắc cũng giống Uno nữa. Thực ra thì cũng có một cái Cũng hơi gì đấy hướng hướng giống. đấy, thì khiến cho mọi người đều sẽ giới thiệu game một cách theo kiểu là mày có muốn chơi game này không, mày có chơi Uno không, tao vừa mới tìm được một game, hoặc là mày có muốn chơi ma sói không, tao tìm một game gần giống Uno hay ma sói. Đấy, thế là mọi người tự nhiên một cách tiếp cận nó rất là tự nhiên, Đúng không phải hỏi là tao sẽ dạy cho mày một con game về quản lý tài chính. Bạn có thể nói là cái game này Ừ. nó thực sự là cần thiết, và nếu trong một gia đình mà các bạn muốn dành thời gian để cho con cái nhưng mà không biết là làm thế nào để nó ngồi cạnh mình một thời gian dài, các bạn có thể rủ nó chơi trò này, và trong đấy thì nó sẽ dạy đời nó luôn. Cuộc đời sẽ dạy cho bạn. Hiện tại ấy, thì bên Oppo người ta cũng có những giờ chơi board game và sử dụng Oppo này để dạy, để trải nghiệm luôn, nên là mình nghĩ là trong thời gian tới là những cái board game liên quan đến giáo dục sẽ được ưa chuộng khá là nhiều và mọi người sẽ tìm cách đưa nó vào giáo dục. Những game Việt Nam. Chấm điểm thì chắc là Anh nghĩ thì Oppo là một cái game mà nó hiệu quả nhất trong game hiện tại. Một game thì rẻ, hot game thì không quá là, thực ra là nhìn tổng quan thì nó không quá là phức tạp về cách thiết kế. Chúng mình chỉ cần vẽ những con mèo hoặc là vẽ những cái đấy ghép vào với nhau, đúng không? Nhưng mà lại cho cái sự ảnh hưởng giác rất là cao. Đó, và cái sự yêu thích con game nó rất là cao khi mà game có mèo. Đó. Và ngoài ra thì board game nhân văn, ok, điểm trừ là không mở được, đúng không? không, điểm cộng là không rơi được. Thực ra thì Quay lại đối với mình thì là cảm thấy là hơi khó mở một chút, thì đấy nó là cái yếu điểm của bộ game này. Còn một board game mà chơi nhanh này, xong rồi khá là sôi động, không khí khá là sôi động này, rồi thì có nhiều bài học tài chính, thì mình thấy game này đáng được 9,5 điểm, vì mình trừ những cái hộp game không mở được. Đó, không mà chơi hộp game này em cảm thấy nó liên tưởng đến một cái game cũng theo kiểu đầu tư quản lý này nhá, game Machikoro, kiểu đầu tư ăn cướp xong xây dựng cái gì đấy. Vì game này nó thực tế hơn. Đúng rồi, và nó là những cái bài học thực tiễn mà mình có thể suy luận được. Mọi người chỉ cần chơi thử thôi, mọi người sẽ nhận ra cái này thì không cần phải là những người chuyên gia về board game, chỉ là những người bình thường và có cảm xúc đều có thể cảm nhận được. Và cái game Oppo này cũng là cái game kết thúc Cho tập 1 của review board game năm 2023 cái board game. Đúng rồi, có phần nữa mà. cho phần 1 của review board game năm 2023 trên kênh Board Game. Okay. Vậy thì nếu như các bạn có câu hỏi nào hoặc là có ý tưởng nào cho những board game sắp tới của chúng mình, đó chính là tập 2 làm về những board game của Play Plus, thì các bạn hãy comment và bình luận cho mình biết, hoặc là có thể nhắn tin vào phản hội viên để gợi ý cho mình. Thì những cái video cho phản hội viên thì chúng mình sẽ đăng ở trong nhóm, và nó sẽ không phải là một cái thành quả quá lớn lao đâu, không quá nhiều tiền để làm hội viên, nhưng mà nó sẽ là một động lực cho khi board game có thể phát triển và đồng hành với mọi người trên con đường đưa board game ra đến với mọi miền tổ quốc. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem đến đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Xem board game Đơn giản như không nhiều chào.